Vào mùa sen tháng 6, những người dân Tây Hồ lại bận rộn từ sớm. Mặt trời chưa dậy, người hái sen đã bắt tay vào việc. Vùng đất Tây Hồ nổi tiếng với giống sen bách diệp trăm cánh, đượm hương và khoe sắc thắm, là đặc sản độc đáo của riêng Hà Nội mỗi khi hè đến. Anh ơi, cho em mấy ít lá đây. Hẳn 50 nhá. Mùa sen đến cũng là thời điểm để các nhà làm trà sen Tây Hồ bắt tay vào vụ. Năm nay sen Hồ Tây mất mùa nên các đầm không rộ như mọi năm. Thời tiết không thuận lợi nên ảnh hưởng đến sự sinh trưởng và phát triển của sen. Giá sen vì thế cũng cao hơn. Thời tiết nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái chất lượng sen. Ví dụ như là sen đầu mùa, sen cuối mùa nó sẽ khác vào chính vụ. Còn đặc biệt như năm nay thì là sen nó khá là bất ổn bởi vì do điều kiện thời tiết, là có những cái hồ cũng là sen bách diệp nhưng cái mùi thơm nó không lên được. Năm nay là một cái năm biến động rất là nhiều, cho nên là có những cái hồ là có sen là có sen rất là to, bông mẩy nhưng cái hương nó không đạt được. Vào vụ, những bông sen được mang về từ sớm, được gói trong lá sen để tránh hương bị bung khi mặt trời lên cao. Người Hà Nội mỗi năm đến mùa sen đều dành thời gian để ướp trà. Lấy sen ấy thì phải trước 4-5 giờ, 6 giờ là phải lên bờ rồi. Thế rồi là làm thì xuống mà làm thì làm từ 6 giờ. Không làm nhiều thì 11 giờ mới xong tất tần tật. Cứ phải làm lấy cái gạo thế là cả cơ bản. Lấy nhanh nên không nó mất hương. Các cụ làm đây dạy chúng tôi cũng thế rồi bây giờ lại dạy cho các cháu. Cụ Ngọc là một trong những người phụ nữ Hà Nội vẫn luôn giữ nếp làm trà sen theo lối cũ. Đó phải là cách ướp trà khô được truyền dạy từ đời này qua đời khác. Ở đâu cũng không bằng sen ở Quảng Bá. Ở đâu người ta tốt lắm nhưng mà không thơm. Cái hương nó không được như Quảng Bá chúng tôi. Những bông sen hàm tiếu được đem về tách cơm sen, từng chút một, gom lại cho đủ đầy. Cụ Ngọc thường làm cùng các con cháu của mình. Vừa có người làm cùng, vừa cũng để vui chuyện. Nghề truyền thống của người Việt thường được kế thừa theo cách cha truyền con nối. Người sau học theo cách của người đi trước, như thế này. Những bông sen được chọn làm trà cần phải chọn lựa kỹ, nhưng khi tách cơm cũng phải thật khéo léo. Làm trà cần có những nghiêm luật. Theo các cụ là phải kiêng ghê lắm. Các chị phụ nữ nhà mình ấy có những cái ngày việc riêng ấy, về cá nhân ấy thì người nó cũng không được trong sạch như cái ngày thường thì là các chị phải kiêng không làm. Nếu mà làm ấy thì nếu mà ai mà không biết vào làm hộ làm vật vào là hỏng của tôi cái mẻ chè ấy. Thế còn cái thứ hai nữa là đám ma. Cái này nó kỵ ghê lắm. Nếu nói đến cầu kỳ thì trà ướp hương sen đích thực là một cách ướp nghệ thuật. Nó đòi hỏi những nghiêm luật riêng mà những người phụ nữ đã đúc rút từ đời này qua đời khác. Kể cũng lạ, thường chỉ là phụ nữ mới đủ kiên nhẫn, mới đủ khéo léo và đủ hài hòa để tách, để trộn, để ủ, để sấy, sàng từ ngày này qua ngày khác mới tạo nên một thứ trà ướp hương thượng hạng. Chúng tôi làm trung bình ý, 1.000 bông, 1 ký chè, 1.500 là thượng hạng đấy, 1.500 bông mới được 1 cân chè. Nếu mà làm tinh khiết được 1 cân chè khô ấy, thì phải 21 ngày. Nhưng nhà tôi thì ướp thế này thì nó ngon này. Ướp được rồi, ướp chiều nay rồi cả một đêm, đến độ 10 giờ sáng mai mới bỏ ra. Khâu cái bao tượng, quấn bao tượng rồi xong ngoài mấy cái chăn, chiên chăn gì đấy cũng được, quấn hết vào. Thế xong là bắt đầu là đun nước sôi, đổ vào trong, phải đến 24 tiếng. Vâng, 24 tiếng. Thì giòn lắm. Thì tha hồ bắt để hàng năm 2 năm không mất ạ. Những hạt cơm sen xinh xắn, bé xíu trắng trắng kia sẽ được nhảy nhót hòa cùng với những cánh chè Thái Nguyên được chọn lựa kỹ càng. Đất nước Việt Nam trù phú và có nhiều vùng chè nổi tiếng, nhưng với mỗi loại chè ướp hương thì người ướp lại chọn lựa cho riêng mình một thứ chè phù hợp. Nghề của làng mà mình lại là của đại diện cho một cái thủ đô tự hào ạ.
tự hào là truyền thống các cụ từ đời xưa bao nhiêu đời nay để chúng tôi vẫn cứ phải gìn giữ. Những bông sen ngoài kia vẫn lần lượt đua nhau vươn mình rộ bông. Các thế hệ người Hà Nội vẫn tiếp nối cách ủ hương, giữ trà theo lối truyền thống và phá cách lưu hương theo phương pháp hiện đại. Chị Nga cùng những người bạn của mình luôn bận rộn về cách ướp trà bông những ngày này. Thực ra cái cách truyền thống nó chính là cái nền tảng để cho các cái sản phẩm trà hiện đại có thể tiếp nối và có thể phát huy và đồng thời có thể sáng tạo được nhiều hơn trên cái sản phẩm trà đang có. Bởi vì là đấy là cái nền tảng và cơ bản cho mình về mặt lý thuyết. Cách cho trà vào bông rồi ướp tuy không phải là cách làm mới, nhưng mới là ở cách lưu hương cho trà. Mình sẽ có một cái thời gian là dưỡng hoa. Đây cũng là cái thời điểm rất là quan trọng để làm sao khi bông hoa sau khi làm trà thì cái cuống và cái bông và cái đài nó còn tươi nguyên và giữ được cái màu rất là tốt. Và cái tiếp theo nữa là cái phần cái thời gian dưỡng hoa đấy sẽ cần phải có rất nhiều cái công đoạn, tức là mình có thể cho hoa nghỉ, sau đó lại tiếp tục dưỡng tiếp và lại tiếp tục cho hoa nghỉ. Mùa sen đến, người Hà Nội thưởng sen theo nhiều cách. Là những bình hoa thơm mát, là cách ủ trà, là cách uống trà. Những người già như cụ Ngọc vẫn miệt mài giữ hương sen bên mỗi tách trà. Mỗi chén trà là tinh túy của đất trời mang lại. Chúng tôi cũng hay uống buổi sáng hay là tối thì cứ anh em đến chơi, thân nhau đến chơi thì lại pha ra uống, chi kỷ với nhau thôi. Nó vui, nó là cái tình cảm để gia đình mình cũng gắn bó, nó sum họp, nó gần gũi các cháu. Sen đến vụ, người Hà Nội vẫn thường ướp trà. Dù là cách ướp truyền thống hay ướp trà cùng công nghệ hiện đại thì vẫn cần sự cầu kỳ, tinh tế của những người làm trà. Có như thế, trà sen mới giữ được vị trà thuần khiết, đượm hương sen.